Vâng, hay là anh em nhá, đây là dân làm Phật hoa khủng phần 3 nhá. Đây, sau khi mình đã cuộn cái bạc lại đây, như vậy mình sẽ cho nước khoáng vào nhá. Khoáng đây 3 thìa lớn này này. Đấy. Đó. Mình cắt bớt chút này. Đây, sau khi bỏ đây nha, nhìn lại sẽ dùng dây buộc lại nha. Rồi, chúng ta cắt. Gấp nó vào như vậy. Em buộc một đoạn chỗ này mình nha. Đây, nếu anh em chưa xem phần 2 phần đây, em nhớ xem